Chào đón các bạn đã quay trở lại với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với bạn một món ăn cực kỳ là phổ biến đối với món cá ngừ ha. Đó là cá ngừ tataki theo phong cách Nhật. Nguyên vật liệu hôm nay tôi có là cá ngừ vây xanh, phần chutoro, trái bơ, wasabi, trái chanh. Mùa này á, ở bên Nhật họ không có trái yuzu. Đúng ra là Cương sẽ sử dụng trái yuzu, có nghĩa là trái quýt Nhật, thì cái món ăn này nó rất là thơm ngon hơn nữa. Tuy nhiên không có trái đó thì Cương sử dụng trái chanh Việt Nam thôi cũng được rồi. Hành lá, mè rang, nước tương, dầu mè và mirin. Nào chúng ta cùng bước vào phần sơ chế nguyên vật liệu nha. Trước hết là mình sẽ chuẩn bị phần nước sốt cho món tataki này. Đầu tiên mình sẽ cắt chanh ha, mình cần 20ml nước cốt chanh này nha các bạn. Rồi, 20ml nước tương, 20ml mirin, khoảng 5ml dầu mè. Không nhiều quá dầu mè nha. 2 muỗng cà phê đường. Rồi tiếp theo là mình sẽ đánh đều cái sốt này lên. Rồi sau khi tan đường rồi các bạn, mình sẽ cắt miếng cá ngừ của mình ra ha, theo hình dạng vuông vức chút xíu. Để mà cá chín đều á, các bạn cần cắt miếng nó đều ha, từ ngoài vô trong luôn, vuông đều như vậy là được. Rồi trước hết là mình sẽ khò cái miếng cá này để cho nó đỡ dính ha. Mình sẽ quét lên một ít dầu lên trên đây để cho nó đỡ dính trên mặt này. Rồi chúng ta sẽ cho miếng cá lên. Rồi trong lúc chờ miếng thịt này á, thì mình sẽ bắt đầu mình cắt bơ. Mình sẽ cắt hạt lựu cái trái bơ này nha. Đó, cái phần mỡ của phần chutoro bắt đầu nó chiết xuất ra, nó xuống dưới lửa này, nó tạo ra cái mùi thơm đặc trưng. Bây giờ mùi nó rất là thơm rồi các bạn. Mình đang muốn nó có cái hương thơm đó. Đó các bạn có thể nhìn ở dưới này ha. Bắt đầu mà nó chuyển sang cái màu cánh gián rồi á, mình có thể lật lại mặt kia. Lúc này á, thì các bạn có thể lấy ra và rest cái miếng cá ngừ của mình. Mình sẽ rest trong vòng 5 phút nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ cắt hạt lựu miếng bơ này nha. Sau khi mình rest 5 phút rồi, bây giờ mình bước qua tiếp theo là mình sẽ cắt miếng tuna này ha. Các bạn lưu ý là khi mà mình cắt miếng tuna này á, mình cắt như là mình cắt thịt bò nha các bạn. Các bạn cẩn thận ha, tại vì lúc này nó cũng khá là dễ vỡ đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mài phần wasabi này nha. Đây là cái wasabi tươi ha. Khi mà mình đã mài ra rồi á, thì trong vòng 15 phút mình phải sử dụng hết cái phần wasabi này. Tại vì nếu như mà các bạn để lâu á, nó sẽ bị mất mùi. Tiếp theo chúng ta sẽ tới phần trang trí món ăn. Mình chỉ bỏ một lá tía tô ở đây thôi ha, lót ở đây. Sau đó mình sẽ cho thêm hành lá vào giữa. Để mà ai có thích ăn hành lá nhiều á, mình có thể sử dụng phần này thêm. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ cho cam mà mình đã chuẩn bị từ trước vào đây ha. Khi mà mình ăn món này vào á, thì các bạn có thể thấy là nó ngũ vị trong này. Thứ nhất là phần kết cấu của món ăn, bên trong là phần mềm của cá ngừ luôn. Sau đó là những cái hương tự nhiên từ citrus. Và cái nước sốt này nếu như mà làm được từ yuzu là càng thơm hơn nữa nha. Tiếp theo các bạn sẽ cho sốt ở vòng quanh. Và cuối cùng là một touch của wasabi nha, để nó đẩy món ăn này lên cao trào hơn. Cái wasabi tươi này nó cực kỳ thơm ngon các bạn. Khi mà các bạn ăn vào á, nó sẽ giữ cái hương vị này trong vòng
trong vòng miệng của mình 5 tới 10 phút nha. Nếu như các bạn có hoang được, các bạn có thể cho vào giữa để mà món ăn mình nó thêm đặc sắc hơn nha. Như vậy là Cương đã hoàn thành món ăn của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Mọi thắc mắc các bạn có thể để lại phần comment bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn ở các video mỗi thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần.